Khi nhắc đến rồng, chúng ta thường liên tưởng đến một loài linh thú quyền uy, biểu tượng của sức mạnh, tài lộc và điềm lành. Nhưng liệu bạn có biết rằng, trong Phật giáo, hình tượng rồng còn mang một ý nghĩa sâu xa hơn thế? Đặc biệt với những người tuổi thìn, rồng không chỉ là một biểu tượng phong thủy mà còn gợi lên một triết lý sống đáng suy ngẫm. Mời bạn hãy theo dõi đến cuối video để khám phá những câu chuyện Phật giáo về rồng và tìm hiểu cách người tuổi thìn có thể nhận được những lời khuyên quý báu cho cuộc sống hiện đại từ những giáo lý sâu sắc này. Hãy bình luận về góc nhìn của bạn và đừng quên ấn like nếu thấy nội dung này hữu ích. Hình tượng rồng trong văn hóa và Phật giáo. Rồng từ lâu đã là biểu tượng văn hóa quen thuộc, đặc biệt trong văn hóa Việt Nam và các quốc gia châu Á. Hình tượng rồng mang trong mình sự kết hợp phức tạp và huyền bí. Một sinh vật không tồn tại trong đời thực nhưng lại chứa đựng sức mạnh của nhiều loài động vật khác nhau, tạo nên một biểu trưng vô cùng mạnh mẽ và linh thiêng. Con rồng trong văn hóa Á Đông thường được mô tả với thân hình dài, uyển chuyển như loài rắn, thể hiện sự linh hoạt và khả năng thích nghi. Lớp vảy của rồng có hình dạng vảy cá, xếp đều nhau và bóng loáng, tượng trưng cho khả năng bảo vệ, sức mạnh bền bỉ và sự dẻo dai. Đầu rồng được lấy cảm hứng từ nhiều loài động vật khác nhau, phần lớn là đầu sư tử thể hiện sự uy nghi và quyền lực, với đôi tai như tai bò tượng trưng cho sự lắng nghe, tiếp thu mọi điều. Mũi rồng giống như mũi chó, nhạy bén, có khả năng nhận biết các mùi và biến động xung quanh, ngụ ý về sự cảnh giác cao độ và khả năng nắm bắt tinh tế những thay đổi trong cuộc sống. Miệng rồng rộng với hàm răng sắc nhọn, biểu thị sức mạnh và khả năng phòng vệ. Lưỡi của rồng được cho là mỏng, dài như lưỡi rắn, nhấn mạnh tính quyết đoán và khả năng truyền đạt. Đôi mắt của rồng thường có màu đỏ rực, được ví như ánh sáng soi chiếu, biểu tượng của sự giác ngộ và cái nhìn thấu suốt mọi vật. Sừng rồng được lấy hình ảnh từ sừng hươu, đại diện cho sự sống trường tồn và tinh thần hướng thượng. Rồng không có cánh nhưng vẫn có thể bay lượn trên trời, thể hiện khả năng vượt qua mọi giới hạn vật lý để vươn tới những tầng cao hơn của vũ trụ và tâm linh. Chân rồng thường mang hình dáng của chân hổ hoặc chân đại bàng với những móng vuốt sắc bén, thể hiện sự vững chắc, mạnh mẽ và quyền uy. Mỗi chi tiết trên cơ thể rồng đều mang ý nghĩa riêng, góp phần tạo nên hình tượng của một sinh vật tối cao, toàn diện, vừa mạnh mẽ, vừa tinh tế. Từ đầu đến đuôi, hình dáng của rồng đại diện cho sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh của tự nhiên và trí tuệ của con người. Trong đạo Phật, hình tượng rồng không chỉ là biểu trưng của quyền lực mà còn mang ý nghĩa của một trí tuệ thanh tịnh và lòng từ bi. Rồng xuất hiện trong nhiều câu chuyện Phật giáo như là sinh vật bảo hộ Phật Pháp, biểu thị cho sự giác ngộ và những phẩm chất cao quý của Phật giáo. Một trong những hình ảnh quen thuộc là 9 con rồng phun nước tắm cho Đức Phật khi Ngài ra đời, biểu thị sự tôn kính tuyệt đối của tất cả sinh linh đối với trí tuệ giác ngộ của Ngài. Hình tượng rồng còn tượng trưng cho sức mạnh tiềm ẩn trong mỗi chúng sinh. Rồng có khả năng hóa mưa, điều khiển thời tiết, tượng trưng cho sức mạnh nội tại trong mỗi con người mà nếu được khai mở, có thể đem lại sự an lành và lợi lạc cho cuộc sống. Sự liên kết giữa người tuổi thìn và hình tượng rồng. Người tuổi thìn từ lâu đã được xem là biểu tượng của sự kiêu hãnh, quyết đoán và quyền uy, những đặc tính gắn liền với hình tượng rồng trong văn hóa phương Đông. Được sinh ra dưới biểu tượng này, họ mang trong mình năng lượng mạnh mẽ, khả năng sáng tạo và tinh thần phiêu lưu, giống như rồng có thể vượt qua cả bầu trời và biển sâu. Hãy cùng phân tích kỹ hơn sự liên hệ giữa những đặc tính của rồng và tính cách người tuổi thìn. Rồng, với thân hình dài, uyển chuyển, thể hiện khả năng thích nghi tuyệt vời trong mọi hoàn cảnh, bay lượn trên trời khi gặp vận hội tốt, nhưng cũng có thể lặn sâu dưới nước khi cần tránh bão tố. Người tuổi thìn thừa hưởng tinh thần này khi họ có thể linh hoạt ứng biến trước những thay đổi trong cuộc sống. Họ không ngại đối mặt với thử thách và biết cách điều chỉnh hướng đi để đạt được mục tiêu lớn. Đôi mắt rực sáng của rồng một đặc điểm nổi bật trên cơ thể, tượng trưng cho khả năng nhìn xa trông rộng và sự lãnh đạo bẩm sinh. Người tuổi thìn cũng vậy, họ thường là những người tiên phong, sẵn sàng dẫn dắt người khác với tầm nhìn sâu sắc. Sự quyết đoán và khí chất mạnh mẽ của họ khiến mọi người xung quanh cảm thấy được truyền cảm hứng, giống như ánh mắt quyền uy của rồng thu hút sự chú ý của mọi sinh vật. Hình tượng rồng không có cánh nhưng vẫn có thể bay, gợi nhắc rằng sức mạnh thực sự không nằm ở những điều bên ngoài mà đến từ nội lực và trí tuệ bên trong. Người tuổi thìn thường có khả năng kiểm soát tốt cảm xúc và suy nghĩ, biết cách dùng trí tuệ để giải quyết vấn đề thay vì chỉ dựa vào sức mạnh hay sự cứng nhắc. Điều này giúp họ luôn giữ vững được sự bình tĩnh và sáng suốt trong mọi tình huống. Lớp vảy rắn chắc như vảy cá trên cơ thể rồng đại diện cho sự bền bỉ,
bảo vệ họ khỏi những tổn thương từ bên ngoài. Người tuổi Thìn mang tính cách cứng rắn, ít khi để khó khăn quật ngã. Họ có lòng kiên trì vượt qua những trở ngại lớn, giống như rồng mạnh mẽ chống lại sóng gió mà không bị khuất phục. Mặc dù quyền uy, rồng trong Phật giáo lại thể hiện sự khiêm nhường qua hình ảnh bảo vệ Đức Phật hay phun nước tắm cho Ngài khi ra đời. Người tuổi Thìn cũng được khuyên nên học bài học này. Trong cuộc sống, đôi khi sự mạnh mẽ cần được kết hợp với sự khiêm cung và biết lùi một bước để tiến xa hơn. Điều này giúp họ duy trì mối quan hệ hài hòa và đạt được thành công bền vững. Người tuổi Thìn có thể rút ra nhiều bài học quý giá từ hình tượng rồng trong Phật giáo. Hãy nhớ rằng sự mạnh mẽ thực sự không chỉ đến từ việc bay cao mà còn từ khả năng hạ mình khi cần. Bằng cách kết hợp giữa sự uyển chuyển, lòng kiên nhẫn và trí tuệ, họ có thể vượt qua mọi chướng ngại và đạt được những thành tựu đáng kể trong cuộc sống. Bạn cảm nhận thế nào về mối liên hệ giữa tính cách của người tuổi Thìn và hình tượng rồng? Đừng ngần ngại chia sẻ ý kiến của mình trong phần bình luận và hãy ấn like nếu bạn thấy nội dung này truyền cảm hứng nhé. Những câu chuyện về rồng trong Phật giáo. Rồng và Đức Phật, câu chuyện về lòng từ bi. Câu chuyện kể rằng, khi Đức Phật đang ngồi thiền dưới một cơn mưa bão dữ dội, gió gào thét và nước đổ xuống như trút. Trong lúc ấy, một con rồng khổng lồ xuất hiện, không phải để gây hại mà để bảo vệ Ngài. Rồng đã dùng thân mình quấn quanh Đức Phật và mở rộng chiếc mào lớn trên đầu, che chắn cho Ngài khỏi mưa bão. Hình ảnh này không chỉ minh họa lòng từ bi vô tận của Đức Phật, mà còn biểu thị sự bảo hộ của rồng, biểu tượng cho sức mạnh vượt qua nghịch cảnh bằng trí tuệ và lòng từ. Đối với người tuổi Thìn, đây là một bài học sâu sắc. Lòng từ bi chính là sức mạnh vĩ đại giúp bạn vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Hãy như rồng, mạnh mẽ và uyển chuyển, đồng thời luôn dùng lòng từ để bảo vệ những giá trị tốt đẹp và lan tỏa yêu thương đến mọi người xung quanh. 9 con rồng phun nước tắm cho Phật và sự liên hệ với sông Cửu Long. Theo kinh điển Phật giáo, khi Đức Phật ra đời, một sự kiện kỳ diệu đã diễn ra. Từ trên trời, 9 con rồng xuất hiện, phun ra dòng nước tinh khiết để tắm cho Ngài, biểu thị sự tôn kính tuyệt đối đối với bậc giác ngộ. Hình ảnh này thể hiện sự hòa hợp giữa trời và đất, đồng thời nhấn mạnh lòng cung kính đối với những giá trị cao quý nhất của vũ trụ. Đối chiếu với Việt Nam, hệ thống sông Cửu Long 9 nhánh sông lớn chảy từ sông Mekong vào đất Việt cũng mang hình tượng của 9 con rồng. Các nhánh sông này không chỉ cung cấp nước nuôi sống đồng bằng, mà còn tượng trưng cho sự giàu có và trù phú của vùng đất. Tương tự, trong đời sống tâm linh, hình ảnh 9 con rồng phun nước nhắc nhở chúng ta về lòng biết ơn và sự tôn kính đối với những nguồn lực nuôi dưỡng cả về vật chất lẫn tinh thần. Người tuổi Thìn mang biểu tượng của rồng nên học tập lòng cung kính này. Sự thành công không phải chỉ ở việc đạt được quyền lực hay của cải, mà còn ở sự tôn trọng và giữ gìn những giá trị bền vững. Như 9 con rồng tôn kính Đức Phật, người tuổi Thìn cũng nên trân trọng những mối quan hệ, tài nguyên và cơ hội trong cuộc sống để từ đó đạt được sự phát triển trọn vẹn. Phép tắc tam chướng lời nhắc về đời sống đạo đức cho người tuổi Thìn. Trong Phật giáo, có 3 loại chướng ngại mà mỗi con người đều phải vượt qua: phiền não chướng, nghiệp chướng và báo chướng. Người tuổi Thìn với sự kiên cường và quyết tâm thường dễ thành công, nhưng cũng dễ vướng vào 3 loại chướng ngại này. Phiền não chướng là những cảm xúc tiêu cực như tham, sân, si, những thứ làm mờ lý trí và làm hại tâm hồn. Người tuổi Thìn nếu không học cách kiềm chế cảm xúc, rất dễ bị cuốn vào những rối loạn nội tâm. Nghiệp chướng là những thói quen xấu tích tụ từ lâu ngày, như thói quen nóng nảy, ganh đua. Với bản tính thích phiêu lưu và thành công, người tuổi Thìn nên tỉnh thức để không sa vào những thói quen tiêu cực. Báo chướng là những khó khăn, thử thách mang tính quả báo. Người tuổi Thìn dù mạnh mẽ đến đâu cũng sẽ phải trải qua những chướng ngại này và chỉ có thể vượt qua bằng cách tích lũy trí tuệ và từ bi. Phần 5. Long Vân Khánh Hội mơ ước của người tuổi Thìn. Cụm từ Long Vân Khánh Hội, tức rồng gặp mây lành, mang một ý nghĩa sâu sắc trong văn hóa Á Đông và Phật giáo. Đây là hình ảnh biểu tượng cho sự kết hợp hoàn hảo giữa năng lực cá nhân, rồng, và hoàn cảnh thuận lợi, mây, từ đó dẫn đến thành công, may mắn và thịnh vượng. Với người tuổi Thìn, ý nghĩa này trở thành kim chỉ nam, giúp họ tìm kiếm sự hài hòa giữa nỗ lực bản thân và việc kết nối với những yếu tố bên ngoài để đạt được mục tiêu. Trong văn hóa, rồng là biểu tượng của sức mạnh phi thường, đại diện cho những cá nhân tài năng, có khả năng vượt trội.
Người tuổi Thìn thường được thừa hưởng những đặc điểm này, nổi bật bởi sự thông minh, tham vọng và khả năng lãnh đạo. Tuy nhiên, giống như rồng không thể tự mình tạo ra mưa mà cần có mây, người tuổi Thìn cũng cần hiểu rằng thành công không chỉ đến từ nỗ lực cá nhân mà còn phụ thuộc vào những yếu tố ngoại cảnh như cơ hội, môi trường và sự hỗ trợ từ người khác. Trong đạo Phật, mây tượng trưng cho duyên lành, những điều kiện thuận lợi mà ta có được khi sống chân thành, biết tạo phước và nuôi dưỡng tâm từ bi. Người tuổi Thìn với bản tính mạnh mẽ và dứt khoát, đôi khi dễ bỏ qua yếu tố duyên lành này, chỉ tập trung vào việc sử dụng sức mạnh cá nhân. Phật giáo nhắc nhở rằng, để đạt được Long Vân Khánh Hội, họ cần học cách trau dồi trí tuệ, xây dựng mối quan hệ tốt đẹp và giữ lòng biết ơn đối với những người đã giúp đỡ mình trong cuộc sống. Long Vân Khánh Hội không chỉ là câu chuyện về sự kết hợp hoàn hảo, mà còn nhắc nhở về sự cân bằng. Người tuổi Thìn cần biết cách phối hợp giữa tham vọng và khiêm nhường, giữa sự mạnh mẽ và lòng từ bi. Khi đạt được sự cân bằng này, họ sẽ có khả năng không chỉ tạo ra thành công cho bản thân mà còn lan tỏa giá trị tích cực đến cộng đồng. Đối với người tuổi Thìn, bài học từ Long Vân Khánh Hội chính là hiểu rõ năng lực cá nhân. Như rồng, bạn có tiềm năng mạnh mẽ để bay cao, nhưng cần biết cách kiểm soát và phát triển những thế mạnh đó đúng hướng. Kết nối với duyên lành, hãy tìm kiếm những mối quan hệ tốt đẹp, duy trì lòng biết ơn và trau dồi trí tuệ. Sự ủng hộ từ những đám mây xung quanh sẽ giúp bạn đạt được thành công lâu dài. Chấp nhận và thích nghi với hoàn cảnh, không phải lúc nào cũng gặp mây lành, nhưng nếu giữ vững niềm tin và kiên trì, bạn sẽ vượt qua mọi khó khăn và chạm đến đỉnh cao mới. Trong xã hội hiện đại, Long Vân Khánh Hội còn là lời nhắc nhở về sự hòa hợp giữa cá nhân và tập thể. Dù bạn có tài năng vượt trội, hãy nhớ rằng một cộng đồng đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau mới là yếu tố then chốt để tạo nên thành công bền vững. Người tuổi Thìn với tinh thần mạnh mẽ và ý chí kiên định, hãy biết trân trọng những mây lành, cơ hội, đồng đội và cả những thử thách trong cuộc sống, vì chúng là một phần không thể thiếu trong hành trình phát triển của bạn. Với hình tượng rồng trong đạo Phật, người tuổi Thìn có thể tìm thấy cho mình những triết lý sống quý báu. Hãy biết sống khiêm cung, phát triển nội lực và luôn giữ lòng từ bi. Đừng quên rằng mỗi con rồng đều cần có đôi cánh vững chắc từ trí tuệ và lòng từ để bay cao, nhưng cũng cần học cách hạ mình xuống khi cần thiết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến đây. Hãy chia sẻ ý kiến của bạn về tuổi Thìn hoặc về hình tượng con rồng trong Phật giáo. Và đừng quên ấn like nếu bạn thấy những triết lý này ý nghĩa với cuộc sống của bạn.